Niêm mạc họng không được vệ sinh hàng ngày rất dễ dẫn đến viêm họng, nhiều đờm và các phản xạ ho như ho gió, ho khan, ho có đờm, ho do thay đổi thời tiết. Xịt họng Vinaho với thành phần thảo dược xịt trực tiếp vào niêm mạc họng giúp làm long đờm và làm sạch niêm mạc họng. Vì vậy, xịt họng Vinaho được dùng làm sạch họng, chống hôi miệng, đồng thời ngăn ngừa và hỗ trợ điều trị hiệu quả cho người viêm họng, người bị ho có đờm, ho gió, ho khan, ho lâu ngày không khỏi, ho do thay đổi thời tiết. Xịt họng Vinaho thơm miệng, hết ho.